Củi của mình đây. Chưa chở nhá. Mưa miết mọi người ạ. Không chở được.